Trong video trước, chúng ta đã cùng nhau bóc trần một sự thật tàn khốc, cú cắt giảm lãi suất 0,25% không phải để cứu bạn. Nó là một cỗ máy tinh vi được thiết kế để trừng phạt người tiết kiệm và bóp nghẹt tầng lớp trung lưu. Chúng ta đã vạch trần cách ZIRP và QE tạo ra một nền kinh tế hai tốc độ, nơi 1% hưởng lợi từ tài sản tăng giá, còn 99% chúng ta trả giá bằng lạm phát. Hàng trăm bình luận, hàng ngàn tin nhắn gửi về cho chúng tôi đều có chung một câu hỏi, một nỗi đau chung. Tôi hiểu rồi, tiền mặt đang mất giá, tiết kiệm đang bị bào mòn. Tôi biết tôi đang ở trong một ngôi nhà đang cháy, nhưng lối thoát ở đâu? Tôi phải làm gì bây giờ? Sự hoang mang đó là có thật, sự lo sợ đó là hoàn toàn chính đáng. Và tâm lý sai lầm của đám đông khi hoảng sợ là gì? Họ nhảy bổ vào bất cứ thứ gì lấp lánh. Họ mua đất nền ở một nơi xa xôi vì nghe đồn sắp X3. Họ mua một đồng coi rác vì một chuyên gia nào đó phím hàng. Họ vội vã và họ mất tiền. Lần thứ hai. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói về những viên đạn bạc làm giàu nhanh. Chúng ta sẽ nói về một chiến lược sinh tồn. Trong khi 99% người dân đang bất lực nhìn tiền tiết kiệm của mình bốc hơi, 1% còn lại không chỉ bảo vệ được tài sản, mà còn đang chuẩn bị cho đợt dịch chuyển của cải lớn nhất lịch sử. Họ không làm vậy bằng cách tiết kiệm. Họ làm vậy bằng 3 tài sản neo. Trong 15 phút tới, chúng ta sẽ phân tích chi tiết từng loại tài sản neo này. Đây không phải là lời khuyên đầu tư. Đây là một bản đồ tư duy, một lộ trình trí tuệ để bạn tự mình xây dựng một con thuyền đủ vững chắc, giúp bạn không chỉ sống sót mà còn có thể thịnh vượng trong cơn bão tài chính sắp tới. Tài sản neo đầu tiên, nó không mới, nó không sexy, nhưng nó đã tồn tại 5.000 năm. Đó chính là vàng. Tại sao lại là vàng? Bởi vì vàng là anti-moneta. Nó là kẻ thù tự nhiên của tiền giấy và các ngân hàng trung ương. Chúng ta phải đi sâu vào bản chất. Tại sao vàng giữ giá trị? Thứ nhất, và quan trọng nhất, nó không phải là nợ của ai cả. Hãy nghĩ về điều này, tiền trong tài khoản ngân hàng của bạn. Đó là một lời hứa trả nợ của ngân hàng cho bạn. Trái phiếu, đó là lời hứa trả nợ của chính phủ hoặc doanh nghiệp. Cổ phiếu, đó là một phần sở hữu của một doanh nghiệp, và giá trị của nó phụ thuộc vào sự sống còn của doanh nghiệp đó. Như một thỏi vàng vật chất bạn cầm trong tay, nó là của bạn. Nó không phụ thuộc vào lời hứa của bất kỳ bên thứ ba nào. Nó không cần hệ thống ngân hàng hoạt động. Nó không cần CEO tài giỏi. Trong một cuộc khủng hoảng niềm tin, khi tất cả các lời hứa bị phá vỡ, vàng là thứ duy nhất còn lại. Thứ hai, tính khan hiếm vật lý. Các ngân hàng trung ương có thể in ra hàng nghìn tỷ đô la từ không khí chỉ bằng một cú click chuột, như chúng ta đã thấy. Nhưng họ không thể in ra vàng. Tổng cung vàng trên toàn thế giới chỉ tăng khoảng 1,5 đến 2% mỗi năm. Đó là tốc độ khai thác vật lý. Nó có giới hạn. Chính sự khan hiếm này, đối lập với sự vô hạn của tiền giấy, đã bảo vệ sức mua của nó. Chúng ta không cần nhìn đâu xa. Hãy nhìn vào lịch sử. Những năm 1920 tại Cộng hòa Weimar, Đức, chính phủ in tiền một cách vô tội vạ để trả nợ chiến tranh. Kết quả, siêu lạm phát, tiền Mark Đức trở thành giấy lộn đúng nghĩa. Người ta phải dùng xe cút kít chở tiền chỉ để mua một ổ bánh mì. Bạn biết họ dùng gì để đổi lấy thức ăn không? Họ dùng trang sức, dùng nhẫn vàng, dùng bất cứ thứ gì bằng vàng mà họ có. Những người giữ tiền mặt, mất trắng. Những người giữ vàng, sống sót. Hay gần hơn, thập niên 1970 ở Mỹ, lạm phát đình đốn. Một kịch bản kinh hoàng mà kinh tế thì trì trệ, thất nghiệp cao. Nhưng lạm phát cũng phi mã. Trong thập kỷ đó, thị trường chứng khoán, S&P 500 gần như đi ngang, trái phiếu sụp đổ. Nhưng vàng đã tăng từ 35 đô la một ounce lên hơn 800 đô la. Hãy nhìn vào biểu đồ này. Sức mua của 1 đô la Mỹ kể từ năm 1971, khi Tổng thống Nixon chính thức từ bỏ bản vị vàng. Nó đã mất hơn 90% giá trị. Trong cùng khoảng thời gian đó, vàng đã bảo toàn và gia tăng sức mua một cách đáng kinh ngạc.
Nếu bạn cảm thấy tầm quan trọng của việc không phải là nợ của ai cả là một khái niệm cốt lõi mà nhiều người bỏ lỡ, hãy nhấn like video này để chúng ta cùng lan tỏa tư duy tài chính đúng đắn. Và đây là tiểu kết cho vàng. Bạn không nắm giữ vàng để làm giàu nhanh. Bạn không lướt sóng vàng hàng ngày. Bạn nắm giữ vàng để không bị nghèo đi. Nó là cái mỏ neo, là phần bảo hiểm tối hậu trong danh mục của bạn. Nó là tài sản của sự hoài nghi. Tài sản neo thứ hai. Đây là tài sản gây tranh cãi nhất, nhưng cũng là tài sản không thể bị phớt lờ trong kỷ nguyên số. Đó là Bitcoin. Xin hãy nghe kỹ. Tôi không nói về tiền điện tử. Tôi không nói về hàng nghìn đồng coin rác ngoài kia. Tôi đang nói cụ thể về Bitcoin, và chỉ Bitcoin, với tư cách là một tài sản lưu trữ giá trị tiềm năng, hay còn gọi là vàng 2.0. Tại sao Bitcoin lại được đặt cạnh vàng? Vì nó chia sẻ, và thậm chí cải thiện, nhiều đặc tính khan hiếm của vàng, nhưng trong một khuôn khổ kỹ thuật số. Thứ nhất, tính khan hiếm tuyệt đối và có thể kiểm chứng. Vàng khan hiếm, nhưng chúng ta không biết chính xác có bao nhiêu vàng dưới lòng đất. Nếu ngày mai người ta tìm thấy một mỏ vàng khổng lồ, giá vàng có thể bị ảnh hưởng. Bitcoin thì khác, mã nguồn của nó là mở. Bất kỳ ai cũng có thể kiểm tra, và mã nguồn đó quy định rõ ràng, sẽ chỉ có tối đa 21 triệu Bitcoin được tạo ra. Không hơn, không kém. Không một chính phủ, không một công ty, không một cá nhân nào có thể thay đổi được điều đó. Đây là giới hạn cứng đầu tiên trong lịch sử loài người. Thứ hai, phi tập trung và chống kiểm duyệt. Nếu vàng của bạn được cất trong ngân hàng, nó vẫn có thể bị tịch thu. Nhưng Bitcoin, nếu bạn tự mình nắm giữ, tức là bạn giữ private key, khóa cá nhân, thì không ai trên thế giới này có thể lấy nó từ bạn, đóng băng nó, hay ngăn cản bạn gửi nó đi. Hãy nhìn vào các sự kiện gần đây, cuộc biểu tình của tài xế xe tải ở Canada, tài khoản của họ bị đóng băng. Xung đột Nga-Ukraine, hệ thống tài chính bị vũ khí hóa. Những sự kiện này khiến cả thế giới nhận ra giá trị của một tài sản phi chính trị, không thể bị kiểm soát. Thứ ba, tính di động. Bạn có thể mang 1 tỷ đô la vàng qua biên giới không? Gần như không thể. Nhưng bạn có thể mang 1 tỷ đô la Bitcoin đi bất cứ đâu, chỉ bằng cách ghi nhớ 12 từ khóa trong đầu. Bitcoin là câu trả lời của thế hệ Millennials và Gen Z cho một hệ thống tài chính đang mục rỗng. Họ lớn lên với Internet. Họ tin tưởng vào toán học và mã nguồn hơn là lời hứa của các chính trị gia và thống đốc ngân hàng trung ương. Tất nhiên, rủi ro là cực lớn. Biến động giá của nó là khủng khiếp. Rủi ro pháp lý vẫn còn đó. Rủi ro công nghệ nếu bạn không biết cách tự lưu trữ. Và đây là tiểu kết cho Bitcoin. Đừng bao giờ đầu tư vào thứ bạn không hiểu. Nhưng trong kỷ nguyên lạm phát, việc không dành thời gian để hiểu về Bitcoin có thể là một rủi ro tài chính lớn hơn bạn tưởng. Nếu vàng là bảo hiểm cho 5.000 năm lịch sử tiền tệ sụp đổ, thì Bitcoin là một vé cược bất đối xứng cho một tương lai tài chính phi tập trung. Bạn nghĩ sao về vai trò của Bitcoin trong danh mục đầu tư? Nó là bong bóng hay là tương lai? Hãy để lại bình luận của bạn bên dưới. Tôi muốn biết quan điểm của cộng đồng trí tuệ tài chính. Nếu vàng là neo phòng thủ, Bitcoin là neo tăng trưởng đột phá, thì chúng ta cần một cái neo thứ ba, một cái neo tạo ra dòng tiền. Đó chính là cổ phiếu, nhưng không phải cổ phiếu nào cũng được. Đó phải là cổ phiếu chất lượng, hay còn gọi là doanh nghiệp phòng thủ. Tại sao là cổ phiếu? Tại sao không phải là trái phiếu hay bất động sản? Hãy phân tích nhanh, trái phiếu. Trong kỷ nguyên lạm phát, trái phiếu, đặc biệt là trái phiếu dài hạn, là kẻ thù số 1 của bạn. Bạn cho vay 100 đồng hôm nay, 5 năm sau nhận lại 100 đồng lãi. Nhưng 5 năm sau, 100 đồng đó có thể chỉ còn sức mua bằng 50 đồng hôm nay. Lạm phát đã ăn hết cả gốc lẫn lãi của bạn. Bất động sản, theo truyền thống, đây là tài sản chống lạm phát rất tốt. Nhưng nó có 3 vấn đề lớn. Cần vốn quá lớn, thanh khoản cực thấp. Khi khủng hoảng, bạn không thể bán nhanh để lấy tiền, và chi phí bảo trì, thuế phí cao, cùng rủi ro pháp lý. Vậy, tại sao cổ phiếu chất lượng lại là một cái neo? Bởi vì khi bạn mua cổ phiếu của một doanh nghiệp vĩ đại,
bạn đang sở hữu một phần của một cỗ máy in tiền thực sự. Trong khi tiền giấy mất giá, các công ty này vẫn bán hàng, vẫn tạo ra lợi nhuận, và quan trọng nhất, họ có thể tăng giá bán sản phẩm của mình theo lạm phát. Họ chuyển gánh nặng lạm phát từ họ sang cho chính bạn, người tiêu dùng. Và với tư cách là cổ đông, bạn được hưởng lợi từ việc đó. Nhưng, chất lượng trong kỷ nguyên lạm phát có nghĩa là gì? Đây là 3 đặc điểm bạn phải tìm kiếm. 1. Sức mạnh định giá. Đây là khả năng công ty tăng giá bán mà không làm mất khách hàng. Hãy nghĩ về Coca-Cola, Apple, các công ty điện, nước, dược phẩm. Bạn có thể phàn nàn, nhưng bạn vẫn phải mua. Các doanh nghiệp có thương hiệu mạnh, có sản phẩm thiết yếu, độc quyền, sẽ có sức mạnh này. 2. Nợ vay thấp. Để chống lạm phát, các ngân hàng trung ương sẽ phải tăng lãi suất. Khi lãi suất tăng, những công ty vay nợ nhiều sẽ chết chìm trong chi phí lãi vay. Bạn phải tìm những công ty có bảng cân đối kế toán sạch, nợ thấp hoặc không nợ. Họ sẽ là người sống sót cuối cùng. 3. Không thâm dụng vốn. Các công ty không cần liên tục xây thêm nhà máy, mua thêm máy bay. Ví dụ, các công ty phần mềm, dịch vụ, thương hiệu sẽ hoạt động tốt hơn. Vì trong lạm phát, chi phí để xây nhà máy, mua máy móc mới sẽ tăng phi mã, ăn mòn hết lợi nhuận của họ. Tiểu kết cho cổ phiếu, đừng mua thị trường một cách mù quáng. Hãy mua sức mạnh định giá. Trong kỷ nguyên lạm phát, bạn muốn sở hữu những doanh nghiệp có khả năng chuyển gánh nặng lạm phát cho người khác. Vậy, chúng ta đã có 3 tài sản neo: vàng, bảo hiểm, Bitcoin, tăng trưởng đột phá, và cổ phiếu chất lượng, dòng tiền. Làm thế nào để kết hợp chúng? Đây không phải là lời khuyên all in vào một thứ. Con thuyền của bạn cần cả 3 cái neo này để đứng vững trước cơn bão từ mọi hướng. Vàng bảo vệ bạn khỏi sụp đổ hệ thống. Bitcoin cho bạn tiềm năng tăng trưởng bùng nổ. Cổ phiếu chất lượng tạo ra dòng tiền để tái đầu tư. Đây là chiến lược hành động để bạn bắt đầu ngay hôm nay. Bước 1. Với vàng, hãy bắt đầu bằng cách tích lũy vàng vật chất. Nhẫn trơn 9.999, vàng miếng. Hãy coi nó như tài khoản tiết kiệm tối hậu của bạn. Mua và cất đi, đừng lướt sóng. Mục tiêu của nó là bảo toàn giá trị, không phải làm giàu. Bước 2. Với Bitcoin, hãy tự học, đọc sách tiêu chuẩn Bitcoin. Chỉ phân bổ một tỷ lệ phần trăm rất nhỏ trong tổng tài sản của bạn. Ví dụ 1% đến 5%, một con số mà bạn hoàn toàn sẵn sàng mất trắng. Sử dụng chiến lược DCA, trung bình giá, hàng tháng. Và quan trọng nhất, học cách tự lưu trữ lạnh. Bước 3. Với cổ phiếu, hãy học cách đọc báo cáo tài chính. Tập trung vào 3 chỉ số chính. Biên lợi nhuận gộp, cao và ổn định cho thấy sức mạnh định giá. Tỷ lệ nợ trên vốn chủ sở hữu, càng thấp càng tốt, cho thấy sự an toàn. Dòng tiền tự do, phải dương và tăng trưởng. Đây là oxy của doanh nghiệp. Việc này đòi hỏi trí tuệ, và đó là lý do kênh của chúng ta tồn tại. Kỷ nguyên lạm phát là một cuộc thanh trừng tài chính. Nó lấy của cải từ những người không hiểu biết và chuyển giao cho những người có trí tuệ. Tiền mặt bạn giữ đang tan chảy như một cục đá trong nắng hè. Tiết kiệm không còn là một đức tính, nó là một cái bẫy. 3 tài sản neo chúng ta thảo luận hôm nay, vàng, Bitcoin, cổ phiếu chất lượng, không phải là một công thức ma thuật. Chúng là những công cụ, những chiến lược, đòi hỏi bạn phải bỏ thời gian, công sức và trí tuệ để tìm hiểu và sử dụng. Đừng hoảng sợ, hãy hành động, hãy xây dựng con thuyền của mình ngay từ bây giờ. Nếu bạn thấy video này có giá trị, hãy chia sẻ nó cho người thân, những người cũng đang loay hoay tìm cách bảo vệ thành quả lao động của họ. Hãy nhấn đăng ký và bấm chuông thông báo, để bạn không bỏ lỡ hành trình trí tuệ này. Cảm ơn đã theo dõi. Hãy đầu tư bằng trí tuệ.